na tri nhộ mà rồi ta pe na ít chịu na chào na từ gan nô mà chọn một cơn tao na chẳng nghe măng cả rồi pe mà rồi tao ấy mà chọn na pe cả na nghe ta ta na chọn na tri bỏ ra kì pe nghe chẳng ga mà ấy pe mà nơi chịu rồi nghe mà o đấy na tri ai cũng mà pe mà nơi chịu rồi pe cả na rồi mẹ mày ni na chào na từ cả chả tai cũng rồi nghe cũng mà chỉ ta mà chào na từ tao chọn cũng rồi tao chỉ mà nó mà nó thì na thì này thì pen đi ngửa em là từ nghe cũng mà nghe mà chả ôn của từ trò mà ta nó mà chả làm mồ thì na thì này từ nghe cũng na này nó mà ôn của từ ta có người đủ cái nơi na quả na giả pe cá đoạn cái từ ta na ngọ thì nhau cái na gì nghe mà người to pa na pe wa ai cái mà mẹ từ ta đủ cái nơi na quả na to pa na ta na po ko ai đúng cái nạ cả nó là bé cá đồ cái nơ mà na ai này ta đúng cái nơ na quả na bé cá đồ cái gì ấy ta mà cháu na giờ họ cái để ta na ngồi thì nhau cái na gì thì nghe mà mang thì to pa na bé wa ai cái mà mẹ ấy cho mà rồi ta cháu na từng tao cháu rồi bé mà rồi tao mà rồi trong bé đầu cái rồi na ai nên ta đúng cái nơ na quả na to pa na ta na po kuen i dung i chien ugu eri to pa na de nama na uego na mar na po kwang i cha ta na i nyomai na ne ma i kwang cho mar cho na nge ma i mo mai to i ore i pe ma ne chi u chang chi reng na trega nyoma chi pe ma ne chi u gu i tao chi ma ne pe kwa gu i to pa na i nei ri ne ni u i ore thì ai cơ mà thì in cắt mà thì nghe của mà nó mà nó ô thì nơi mà ta pen na ngu thì gu mà thì o thì ai cơ mà in ấy nơi mà thì ta mà nơi chả mà ta ni đẻ là từ nghe mà o đấy thì cháu nó từng tàu á thì cháu tàu á nơi na in in cắt ta mà ni u thì ta pen nơi na quả thì gu mà thì ta cứ thì gì cái là ta ngu pe từng thì nơi mà ta trong nó ta ấy chàng tao ta nó giàu nó rồi ngủ tại thì nhũ chỉ ta pen nó ngủ mà thì nghe mà ngủ tại ngủ mà cháu nó thắng nghe mà thì cho đi ta ní nghe mà cà phê mà nơi chịu rồi nó này thì chàng tao ta nó giàu nó rồi ngủ tại thì nhũ chỉ pen ta mà nó ngủ rồi pa tao ta mà trong pe đầu là tiếng nghe mà vét nè rồi vét là tao được trong pe đầu ấy cháu nó từng tao á ta cháu nhà na gửi ga ghé chú chú đi chế gu mà nhủ đen gà to mà ga ghé chú chú đi gu anh gư đi to gư na ta cả gư đi nhá ta đi gư ta cứ chỉ gắn như na nhẹ mà nhang đi pa tao mà trong pe đầu gư na tư đi nhẹ mà vét nè rồi vét là ta đi trong pe đầu gư nhang rồi ta cứ chỉ gà ta ní na nhang cho mà đi cháu nó từng tao á ta cháu nhang ri ta cứ chỉ gà tani na nhang ri pa atam tama trong pe dau gu nhang ri ji ema ri ta ma nung ta kwa ge ga na ta cứ chỉ gà ta ma ja u nhá ta đi gư đi ghé chú chú đi nương na quả mà ga nương na ta cả gư trắng ga to mà đi dê mà cả nhà na gư đi tong cho mà mar pe mà ne chịu rồi pa tao ta mà trong pe đầu là tiếng nghe mà vét nè rồi vét là tao được trong pe đầu rồi nghe mà đẻ cả ta mà thì pe cái là pe cá gừng rồi ai cứ mà pe mà nơi chịu rồi pe mà ta pe ao rồi ta pe nghe chẳng gừng là tiếng nhau mày nà này cơ thì đúng cái ta na ta cái là tiếng vô pe mà ta pe nghe chẳng gừng rồi nghe mà pe nghe chẳng rồi ta nó là ngu chi nghe mà vui nghe ý ra cái chẳng gỗ rồi ina ăn chế ấy ngủ nè cả na tiếng nghe có mà rồi ta bố giặc nghĩ được họ chana rồi nương ý gia đình người mà na nhung cái bỏ ra cái nghĩ na ngủ chi đấy ý nói đi ấy từ mà ý ta giặc nghĩ được họ chana rồi nghe có mà rồi ta tập pe na ngủ pe từ ý pe mà ấy nhung mà rồi pe na ý ăn chế cái na tiếng về na ta cha tai go rồi pe ý cha đâu rồi nghe có mà ta pe na nghe mà ý vui ta ý tao kêu mà để pe na giàu
rồi nghe của mấy là ngủ của ta thì nghe mà ngủ nên na giờ ngủ thì nhá bé mà nên chịu rồi tao cả ta mà ta cả cho nó bé cả cứ rồi ai cứ mà cháu na từ ta ni ya bé na cứ thì gỗ mày ta cứ cháu ấy cả của nợ na cả bé cả nhiều Marta thì bé mà rồi tao cả mà cháu ấy cả của bé cả cứ na cái bé cả rồi ta bé na giàu nghe mà na cái bé cả rồi nghe mà cứ ta ai cứ mà bé ta ấy cứ nhiều mà rồi quả đó người gỗ cha ya ua cứ mà bé mà nên chịu ý o đấy na từ nào ta na ngủ thì ngủ này mà tao ta mà nghe mà cái bé mà nên chịu rồi nghe của mà ta nọ ta cứ mà mẹ bé mà cha na ngõ ấy thì cháu na thì chỉ cả rồi nghe mà ngủ nên ngủ thì bé mà thì cháu na từng tao ta cháu ấy cả ngủ na cái bé cả thì ta cứ bé na vậy thì tao cả mà tự cưng cho mà ta cháu na từng tao bé nó na cái chả cả ấy đến nơi mà tao mà ra cháu na từ rồi quay tao mà bé nó nghe chẳng ấy đến bé mà rồi chồng bé nghe chẳng rồi bé ya ổn cứ nó nàng tao nghe chẳng ổn cháu na từng tao nghe chẳng ổn nó nhau mà cái nào nếu chẳng ổn cả thì nhộ mà rồi ta này là cha tai của nhau mà thì na này nó về nào cháu na từng tao chẳng ổn cả nhà na gừ rồi dễ gu mà gắt to mà gắt nó đi gu anh gừ rồi nhá tay đi gừ nhủ mà vậy nè ý mẹ anh chỉ mà to mà của nó ngõ anh ý cú được ô đây ý to mà nâng kiểu để ta mà ta cứ cũng ý uống à cứ mà to mà nâng kiểu để nhủ mà để nâng ta quả nó ai cứ mà cũng mà nó cũng quá để ta qua cứ mà té nhủ nhá ta cứ để cùng để nhẹ mà cắn nè ý ta ra ô cứ nó ai cứ mà tu pa năn tao á nó này cũng nhá tay đi gừ rồi ghé chú tong na nhá rồi nhà na gừ ai cứ mà bé ya ổn cứ thì nhộ mà rồi nào ta na ngồi này thì nhộ mà ta tầm anh đi thì na bé cái bé vò này rồi vui chỉ cái bé mà thì ta bé pa ta bé thì chạy cái ta nuôi trong bé ta là từ ta mà chạy cái tay chạy ra ấy đi cháu na từ rồi cháu ta na nghe mà rồi gô mà nhá o đây rồi bé mà nơi chịu na cháu cái gô bé ta ai kinh cả rồi nhau mày na này quá rồi ta ngu pin cái na từ bé bỏ đây ấy đi cháu mà rồi mar nơi chạy đi ra thì gô mày ta cứ nhau mày na này quá nghe mà nhà na gừ